Nói chung Huế nhỉ, coi như này cũng sạch sẽ đấy. Sạch sẽ mà gọn gàng. Đẹp đấy. Đẹp mà. Đây, hàng xịn đi nha ông Sơn nhé. Giới thiệu hàng xịn, còn hàng cùng cái này sửa lại, bị vỡ sửa lại cái đầu cái nhìn thế này nhỉ? Đúng rồi. Thật đấy hả? Phải bóp bóp à? Phải biết Đấy, nó zip thôi. rồi, nó zip rồi đấy. Chứ là phải cắm một lúc cho nó hút thoải mái đi. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với ngày thứ tư trong hành trình lang thang xuyên Việt 9 ngày của mình. Hôm nay chúng ta sẽ rời Huế để tiếp tục tiến về phía Đà Nẵng các bạn ạ. Đây, con đường chúng ta đang đi đây là ngay bên bờ sông Hương. Hàng cây rất đẹp các bạn. Hàng cây cực kỳ đẹp. Và vẫn như những ngày trước, chúng ta sẽ không quá đặt nặng thành một cái lịch trình cố định. Cứ đi, cứ khám phá và xem trên đường chúng ta sẽ gặp những gì nhé. Xin mời các bạn hãy lên xe cùng mình. Nhưng trước khi rời Huế, hôm nay chúng ta sẽ dành một chút thời gian để tìm hiểu một Huế rất khác. Một Huế ở một cái góc nhìn nó khác hơn. Không phải đại nội đông khách các bạn ạ. Cũng không phải những địa điểm thường xuyên xuất hiện trong các tour du lịch đại trà. Mà một Huế trầm mặc hơn, vắng vẻ hơn, và có lẽ cũng gần với ký ức của triều Nguyễn hơn. Chúng ta sẽ tìm đến một nơi gắn liền với hai con người có ảnh hưởng rất lớn đến triều đại này các bạn. Một người là đặt nền móng cho triều Nguyễn, và người thứ hai còn đặc biệt hơn vì bà là một người phụ nữ. Dù không trực tiếp trị vì nhưng lại có những ảnh hưởng rất sâu sắc trong hoàng gia nhà Nguyễn. Vâng, muốn hiểu về triều Nguyễn thì có lẽ chúng ta phải quay trở lại trước thời điểm của triều đại này được thành lập các bạn. Bởi vùng đất Phú Xuân mà chúng ta đang đứng hôm nay không phải đến thời Nguyễn mới trở thành một trung tâm quyền lực. Từ trước đó, nơi này đã gắn bó với lịch sử của các chúa Nguyễn trong suốt hơn 200 năm các bạn ạ. Từ thế kỷ thứ 16, các chúa Nguyễn đã từng bước mở rộng vùng đất về phía Nam, tức là Nam Tiến đấy ạ, gây dựng một thế lực riêng ở Đàng Trong. Có thể nói là không xưng đế nhưng mà cũng gần như là một quốc gia riêng, một triều đại riêng dưới thời các chúa Nguyễn. Trải qua hơn 2 thế kỷ thì thế lực của các chúa Nguyễn ngày càng lớn mạnh. Và Phú Xuân dần trở thành một trong những trung tâm quyền lực quan trọng của vùng đất này các bạn ạ. Nhưng lịch sử của bất kỳ triều đại nào cũng vậy thôi, theo quy luật có lúc thịnh lúc suy. Và đến thế kỷ thứ 18, những mâu thuẫn bên trong bắt đầu dần khiến chính quyền của các chúa Nguyễn suy yếu. Và đỉnh điểm là khi chúa Nguyễn Phúc Thuần lên ngôi vào năm 1765. Khi đấy thì ông mới có 12 tuổi, rất là nhỏ. Và
Chính vì vậy mà thực tế quyền lực đã rơi vào tay của quan đại thần Trương Phúc Loan, một quyền thần có ảnh hưởng rất lớn trong triều các bạn. Và chính sự suy yếu từ bên trong ấy đã tạo một khoảng trống quyền lực, khiến các triều của chúa Nguyễn không còn cái thực lực nữa. Và chúa Trịnh ở đằng ngoài đã chớp thời cơ nam tiến, tấn công vào Phú Xuân. Và cũng chính cái sự mà thao túng của các cái quyền thần đấy mà lòng dân oán thán, tạo cái tiền đề, một cái môi trường để phong trào khởi nghĩa Tây Sơn nổi lên. Đó. Một đằng thì chúa Trịnh nam tiến, một đằng là nhà Tây Sơn nổi lên ở Bình Định, thì khiến cho chúa Nguyễn đã suy yếu rồi lại lưỡng đầu thọ địch các bạn. Và cuộc nổi dậy của Tây Sơn nhanh chóng phát triển thành một lực lượng lớn mạnh. Và cùng với sức ép của nam tiến của chúa Trịnh thì chúa Nguyễn đã phải bỏ thành Phú Xuân, chạy vào thành Gia Định. Và rồi điều gì đến cũng phải đến thôi. Mọi thứ kết thúc vào năm 1777 khi nhà Tây Sơn tiến vào thành Gia Định và triều đại của các chúa Nguyễn chính thức kết thúc các bạn ạ. Trong cuộc biến động đấy thì Nguyễn Ánh khi đó vẫn còn là một cậu thiếu niên, mới khoảng 15-16 tuổi. Và ông đã bắt đầu những năm tháng bôn ba chạy trốn lưu lạc của mình ở cái tuổi còn rất trẻ. Có những thời điểm mà tưởng như dòng họ Nguyễn đã hoàn toàn mất cơ hội để trở lại sau rất nhiều thất bại trước quân Tây Sơn. Nhưng chính bề dày hơn 2 thế kỷ của các chúa Nguyễn cùng mạng lưới quan hệ và sự ủng hộ mà họ đã tạo dựng ở đằng trong đã trở thành một trong những nền tảng giúp cho ông Nguyễn Ánh có thể tiếp tục trụ vững và tập hợp lực lượng các bạn. Trong khi đó thì sau khi Nguyễn Huệ qua đời vào năm 1792 thì nội bộ nhà Tây Sơn ngày càng chia rẽ và suy yếu, quyền lực bị chia năm xẻ bảy. Và cuộc đối đầu kéo dài hơn 2 thập kỷ cuối cùng đã đến hồi kết các bạn. Vào năm 1802 thì Nguyễn Ánh đánh bại nhà Tây Sơn, tiến vào thành Phú Xuân và chính thức mở ra một triều đại mới trong lịch sử Việt Nam. Ông lên ngôi lấy hiệu là Gia Long. Tên gọi này thường được giải thích là sự kết hợp giữa Gia Định và Thăng Long, như một biểu tượng cho đất nước đã được thống nhất dưới một triều đại mới. Nhưng triều Nguyễn không chỉ được tạo nên bởi những vị vua và những biến động chính trị. Đằng sau một triều đại còn có những con người sống trong chính hoàng gia ấy, những người có ảnh hưởng không chỉ đến gia đình hoàng tộc mà còn đến đời sống của cung đình trong nhiều thập kỷ. Và hôm nay điểm đến đầu tiên của chúng ta là gắn liền với một người phụ nữ như vậy. Vâng, Hoàng hậu Từ Dụ các bạn ạ. Có lẽ cái tên Từ Dụ sẽ quen thuộc với người Việt Nam đúng không? Nhưng không phải ai cũng biết nơi bà an nghỉ. Và đó cũng chính là điều khiến chúng ta muốn đến đây. Không phải một địa điểm đông khách, không phải một nơi thường xuyên xuất hiện trong các tour du lịch, mà là một góc rất khác của cố đô, trầm mặc hơn. Xin mời các bạn hãy cùng mình. Này đi gầm thấp là không vào được nữa. Đây cũng không nằm trong túa cho nên hẳn đầu tư đường thôi.
Nhưng mà cổng lớn như thế, cổng 3 này lớn chứ phải đơn giản. quay lùi vào tí nữa tiến ra. Đường này là không chỉ là vào lăng mà đường này nó còn người ta vào sâu tít trong kia. Đấy, anh thấy không? Sâu tít trong kia chắc chắn nó. Con sẽ vào được nhưng mà để vào làm gì thôi. Nhưng mà làm sao lại người ta đường lăng này mà không làm cái đường đẹp đẹp nguy hiểm đâu. Lăng này là kiểu nó bây giờ người ta không được quan tâm ấy. Chưa được quan tâm. Là chúng chưa phát huy hẳn đấy, chứ nếu phát huy cái lần đầu tư đổ đường rạch rạc. Lăng Từ Dũ nổi tiếng thế mà Từ Dũ nổi tiếng thế mà không được quan tâm. Thế Nhưng mà chưa chắc là được vào. Nhưng mà nhìn lại còn khóa cổng nữa kìa. Khóa cổng có thể. Hiệu trị ấy đúng không? Hiệu trị thì vào được. Đường còn mở này. Hay là có chỗ nào không? Cái này đóng cổng rồi. Không làm gì có chỗ nào mà trèo qua được cái thành kia em. Nếu mà có vào thì chỉ vào được đến cái sân kia thôi. Ôi, thôi chúng ta ở đây cho mát, ngắm này, không gian chỗ này rất là đẹp này. Quay cho chỗ Thiệu Trị kìa. Đó, Thiệu Trị nó mở cửa đấy. Con tí nữa mình vòng ra cổng chính mình vào, đằng nào mình. Thiệu Trị tí. Hai cái cột này đúng của nó cổ nhỉ? Cổ mà, cột từ ngày xưa đấy. Được của nó đấy nhỉ? Tức là hai cái này là vào đây lăng đấy gì đúng không? Đúng rồi. Ui, hai cột này nó kiểu như là kiểu một cái thế mà. Vào đầu khẩn đi, thì đợt này xin con cá đi. Đúng rồi đấy, Từ Dũ mà. Xin bà. Xin bà đi. Hôm qua. Này, nói chung Huế nhỉ, coi như này cũng sạch sẽ thôi. Sạch sẽ mà gọn gàng. Đẹp đấy. Đẹp mà. Mà ở cái thế này đồi đẹp nhỉ? Đồi quá đẹp luôn. Quá đẹp, chỗ này đẹp thật đấy. Sao ở cái đây bọn nó không đi kiểu picnic nên đây nó cắm trại cắm chiếc nó chỗ này mà vào picnic thì cũng hơi bị tuyệt vời luôn. Tuyệt vời. Quá đẹp. Ở chỗ mình nó khai thác hay nhỉ? Đấu thầu. Cái này là chỉ xây bằng Dây gạch. vôi mật mía. Vôi và mật mía thôi. Đúng rồi. Đúng rồi. Thời xưa làm gì có xi măng. Cái cát này tôi nói ông, cái cát này này. Nhìn đúng đây là nhìn đúng mật mía đây vẫn còn vết mật mía này. Nhưng mà rất chắc, xây mật mía cực chắc luôn. Đúng không? Cái răng kìa, nhưng mà giờ làm gì? Độc lá. Độc lá. Giờ mình vào lăng chính trước hay là sang bên điện này? Có khi vào lăng chính đi. Vào lăng đây. Cái này chỉ là cái điện thờ thôi mà. Đấy, bên này. Thơ để làm lễ lắm đó. Đúng rồi. Kiểu như là hàng năm mà triều đình vào đây làm lễ làm nước thì sẽ lễ bên cái điện này. Đấy. Hồ Bán Nguyệt. Cái hồ Bán Nguyệt cái là Nguyệt đấy. Cái hồ Bán Nguyệt cái là Nước cũng nồng lắm. Nhưng mà chắc cũng không đến nỗi này lắm. Mà hình như là nó nở sắp hết rồi. Sắp tàn rồi, mùa này là bắt đầu chuẩn bị cuối rồi. Tháng này gạch mới kiểu làm lại thôi đúng không? Anh công nhận không? Trông nó mới lắm. đúc lại. Gạch này là đúc lại. Nhìn mới tinh. Đúc lại theo kích thước cũ. Thế thì bởi đúc lại theo kích thước. Đang sửa trong đây đây. Đang sửa cái bia. Ra đây mình đi đường này, đi đường chính này.
Đây cái này cũng rồi. Ôi, đây cây này Đây là cây này cây gì đấy? cây si cây xanh đó. Không phải, không phải. Si xanh nó không, Cái là cái gì? không phải si xanh. Nhưng mà si xanh nó không có cái tán kiểu này. Mà hẳn cũng thuộc kho thôi. Vâng, vâng. Cây Có này cái tán trông ác không? Tán trông đẹp cây nhỉ? này mà bán cho bọn trồng cây bọn nó trồng trong biệt thự nhỉ? Đẹp lắm nhỉ? Cây quá đẹp luôn. Cây này là cũng phải trồng từ phải cả trăm năm rồi đấy. Nó phải Ui, thế kỷ bao trăm nhiêu rồi? nào, Trăm năm là thế nào? vài trăm. Vài trăm năm. Lại nhìn sao đẹp. Nhìn Đây này nhìn trong cũng đẹp trong không? biệt thự của bọn nhỉ? chắc là trồng từ thời mà làm lăng này đấy. Đẹp quá. Đấy cái đấy là xịn. Cái đấy là xịn. Chắc là mộ kia gì? Nó Không. đang À, nó đang sửa cái gì vào. cái này là bê tông. Vâng, chúng ta vừa đến thăm lăng của Hoàng hậu Từ Dụ và vua Thiệu Trị. Nhưng tiếc là lăng Hoàng hậu thì lại khóa cửa. Còn lăng vua Thiệu Trị thì đang sửa các bạn. Có lẽ cái tên Từ Dụ sẽ nghe quen thuộc hơn với nhiều người Việt Nam đúng không ạ? Nhưng tên chính thống trong sử sách thì là Từ Dụ các bạn nhé. Có lẽ cái tên Từ Dụ xuất hiện là do cái cách phát âm của miền Trung, cho nên là nó thành chữ Dụ mà thành chữ Dũ. Mình đoán là như vậy thôi. Thì Hoàng hậu Từ Dụ tên thật là Phạm Thị Hằng, sinh năm 1810 tại Gò Công và là con gái lớn của lễ bộ thượng thư Phạm Đăng Hưng. Và bà vào cung khi mới 14 tuổi các bạn ạ. Được vào cung để trở thành vua của vợ của hoàng tử Nguyễn Phúc Miên Tông, người sau này lên ngôi và lấy niên hiệu là Thiệu Trị. Vâng, thế có nghĩa là hai cái lăng vừa rồi ở cạnh nhau là một bên là vợ, một bên là chồng các bạn. Cuộc đời của bà từ lúc đó gắn liền với hoàng gia và những biến động của triều Nguyễn trong suốt một giai đoạn của thế kỷ thứ 19 đầy biến động các bạn. Năm 1847, vua Thiệu Trị qua đời. Con trai bà là Hồng Nhậm lên ngôi và lấy niên hiệu là Tự Đức. Và bà được tôn làm Hoàng Thái Hậu. Nhưng có lẽ điều khiến người đời sau nhớ đến Hoàng hậu Từ Dụ không nằm ở những danh hiệu mà bà từng có, mà ở cách bà sống, cách bà dạy con. Sử liệu ghi lại là bà là người thông minh, hiểu biết, nhưng cũng rất giản dị, tiết kiệm và nghiêm khắc ngay cả với bản thân. Dù ở vị trí cao nhất trong hoàng cung, bà vẫn thường nhắc nhở vua Tự Đức phải biết thương dân, trọng người hiền và tránh xa sự tham lam xa hoa. Những lời dạy của bà được vua Tự Đức ghi chép lại trong một cuốn sách mang tên là Từ Huấn Lục. Và có một điều khá đặc biệt là dù con trai đã trở thành hoàng đế, mối quan hệ giữa hai mẹ con vẫn duy trì bằng sự kính trọng rất là nghiêm cẩn. Vua Tự Đức nhiều lần muốn tấn tôn, tức là muốn làm lễ chính thức đấy, cho mẹ để trở thành Hoàng Thái Hậu. Nhưng mà bà thường từ chối hoặc là cố trì hoãn.
vì không muốn những nghi lễ ấy làm tốn kém tiền bạc, trong khi dân chúng còn nhiều khó khăn các bạn. Và mãi đến năm 1849 bà mới nhận tôn hiệu Hoàng Thái Hậu. Có một giai thoại kể như thế này. Cái này là giai thoại thôi nhé các bạn. Có lần một người trong họ Phạm Đăng từ Gò Công ra Huế, dựa vào quan hệ họ hàng, mong bà nói với vua Tự Đức để xin cho mình một chức tước. Nhưng bà đã từ chối. Bà cho rằng người trong dòng họ nếu không có công lao thì không thể chỉ dựa vào tình thân mà được ban chức tước. Còn nếu có tài thực sự thì hãy tự mình học hành thi cử và tự tiến thân bằng năng lực. Có lẽ chính những điều rất đời thường ấy mà khiến hình ảnh của bà Từ Dụ trở nên đặc biệt trong ký ức của người dân. Một người phụ nữ sống trong cung vàng điện ngọc nhưng lại luôn nhắc đến sự tiết kiệm. Một người mẹ của một vị vua nhưng vẫn nghiêm khắc dạy con về đạo làm người. Và một Hoàng Thái Hậu đã sống đủ lâu để chứng kiến những thăng trầm rất lớn của triều Nguyễn. Bà qua đời vào năm 1902, thọ 92 tuổi. Sau khi đã chứng kiến một chặng đường rất dài của lịch sử triều Nguyễn các bạn. Mà có lẽ vì thế điều chúng ta nhớ đến không chỉ là một Hoàng Thái Hậu của triều Nguyễn, mà là một người phụ nữ đã để lại dấu ấn của mình bằng một thứ quyền lực rất khác, quyền lực của đạo đức và nhân cách các bạn. Vâng, điểm đến thứ hai trong hành trình khám phá một Huế rất khác này của chúng ta, đó là Lăng Gia Long các bạn. Người đặt nền móng cho triều đại nhà Nguyễn, người khai sinh ra triều đại nhà Nguyễn. Vâng, vua Nguyễn Ánh Gia Long. Cái này nó cũng còn tươi, lá nó cũng còn tươi ngoài nhiều đây mà nó không bị rũ như ngoài kia. Sao đẹp lắm.
Đây là biển thơ nhưng mà cái cổng nó nằm cách bên đây. Đúng rồi, nó nằm thẳng rồi. Cổng đấy, cổng đấy. Cổng để biết đường mà về đấy. Cổng đấy là cổng cho phần âm. Phần nào phần Cái gì kia? Tại sao có hai cái trụ đấy chính là cái cổng cho phần âm, biết đường mà về. cổng để biết đường mà về đấy. Đã bằng vữa rồi. Đúng rồi, cái này đắp xong khắc bằng ấy thôi. Cái này là kỳ công lắm rồi, đắp như này là kỳ công lắm rồi. Nếu không đẹp. Nhưng mà anh nhìn thấy không, nó rất là sống động, nó cái mềm mại, nó chất lượng đẹp. Mình thích cái dòng như là cái như ở bên nào có cái đầu rắn trong khiếp. Không, đấy là cái đặc thù văn hóa thôi. Đó là rắn đâu rông. Đấy là rắn, đấy là rồng thần, đấy là rắn thần trong cái thần thoại của Lào. Anh hiểu chưa? Đây là nó vừa bỏ đây là gì ạ? Điện thờ. Còn đây là mộ đâu? Mộ bên kia, mình đi bộ sang bên kia. Đây là của Nguyễn Ánh hả? Đúng rồi. Không, chỗ này không gian này đẹp. Đẹp mà. Đẹp nhưng mà ngay ngắn. Nhưng mà mình vào cái chỗ có sự trị mình cảm thấy không có ấn tượng nhỉ? Không làm sao? Đây đẹp thật rồi. Không, mình phải nói công nhận cái hồ sen này đẹp. Quá đẹp luôn. Cái nào mày ông làm để cắt mình trên. Nhưng mà điều này là cũng có chỗ cái kiến trúc độc đáo của chỗ vua Khải Định ấy. Thì nó lại không cây cối, Đây làm kiểu ảnh. nó lại chẳng dựng đứng lên đâu. Anh Phạm anh dừng lại. Đứng ở chỗ ông Sơn này. Đấy. Một kiểu. Gỗ này vẫn mừng nhỉ? Cái này nó đúng là những cái lớp trầm tích của thời gian, trầm tích của lịch sử. Vẫn nguyên bản không? Nguyên bản mà anh. Bao nhiêu năm? Mà kể cả nếu như mà có trùng tu lại thì họ làm cái này cũng rất xuất sắc này. Anh thấy những cái đường nét này nó mềm mại mà nó rất là sống động. Mà nó không bị thô ấy. Đúng rồi, không bị thô. Sắc nét rất là tinh xảo. Này cũng đẹp này. Rất là tinh xảo nhé. Mà trông nó kiểu nó sống động ấy. Nó không có kiểu cái lồi lõm vặn. Tức là nó cảm giác là mỗi một cái chi tiết đều được tính toán, nó rất là tỉ mỉ. Là toàn những bậc gọi là cao thủ, đại cao thủ mới làm này. Cái này là cái gì? Nó phải có lý do chứ. Cái chốt tre đấy. Như cái này kênh bông này, đục kênh bông này, nhìn chưa? Trông như thật rồi. Dạ đúng rồi. Cái đài này là cái đài của ông. Đây là về cái kiểm soát thì mình vẫn cái lần này là cái bắt ra đấy. Cái cơ đơn ngoài bắt ra đấy. Mà ở đây thì Cái này sẽ đẹp hơn. Để góc rộng. Ôi, góc rộng đẹp lắm. Ok. Cái mái cổ đẹp nhỉ? Mái cổ rất đẹp rồi. Các bạn nhìn xem mái cổ. Quá đẹp. Ui cái mái này cái ngói này ngói vàng là chỉ có kiểu vua đấy, đúng không? Đấy. Màu vàng này chỉ có vua thôi. xong rồi trời thì trời xanh. Quá đẹp luôn.
xịn đi nha ông Sơn nhé. Ừ. Giới thiệu hàng xịn, còn hàng cùng cái này sửa lại bị vỡ, sửa lại cái đầu, nhìn cái này nhỉ? Đúng rồi. Đấy, sửa lại cái đầu ấy. Nhìn cái đầu nó không được khôn như những cái đầu còn nguyên bản. Nguyên bản. Đây, nguyên bản đây đúng không? Đấy, nguyên bản nhìn trông nó cái tỷ lệ hình nó rất là chuẩn đấy. Còn bên này cái tỷ lệ đây giữa hai bên là nhìn nó đã có sự khác nhau. Đấy, cái sửa lại cái nhìn cục mịch cục mịch hơn. Cái này nhìn cái chỗ này nó mỏng, nó trông nó đấy nó mỏng trông nó thật hơn, còn cái kia trông nó u lên. Đấy. Đây, trông nó u hẳn lên. Đấy chứ. Đấy. Đấy, ông nhìn cái hoa văn này. Đấy, nhìn này. Đấy, nhìn này trông nó khôn, nó ra. Bác mình đâu nhỉ? Bác mình sang bên kia rồi. Đang đi chấm tìm người chấm. Ở đâu đi mi? Đây lăng ở giữa đây này. Đấy. Lăng đây này. Đi từ Bắc với mình. Cứ ghé chỗ nào là phải có chém gió. Thế lộ. Đấy, lăng này. Lăng đây. Phải không em? Chỗ mốt đó. Bên trong nữa mà, đây mới là ngoài sân thôi. Bên trong cái tường kia mới là lăng. Đấy, anh thấy không, chỗ này là mô phỏng đúng như kiểu sân cung đình ấy, có các quan, các kiếc chầu này. Đấy. Giống kiểu như ở chỗ cái lăng Khải Định nhé. Ông nghe nhá, những cái tượng kia nhá. Bây giờ mà bọn nhà sưu tầm bán đấu giá rất nhiều tiền. Cổ nó là Dù là bằng bê tông thôi nhưng không phải bê tông, cái đấy là cái vữa mới ấy, vữa mới ấy. Vữa mật mía. Nó là một dạng kiểu vữa đắp đó. Bây giờ mình lên đây ạ? Đấy, lăng. Vâng. Cái vui. Mà tuần sau sao sang? Không sao. Cái đứng làm gì vậy? Đây. Con rồng trông nó hồn. Nhìn cái đường nét nó nhẹ nhàng, nó Đúng bay. rồi. Cái thời 200 năm về trước mà làm như vậy là không biết là cái này có phải bao nhiêu rinh hay là mấy ông làm lại. Không, đẹp quá nên là vẫn nguyên bản. Biết có phải nghiêng. Phải có mở cổng nữa. Đúng rồi. Hôm nay thứ bảy cuối tuần mà. Ngờ cũng vắng quá. Con rồng nó bay nó nhỉ. Nhìn nó bay đúng không? 200 năm trước là đây là chứ nó là cũng gọi là cái những cái tính mỹ thuật của cái niên đại đó. Đúng rồi. Nó đảm bảo được cái niên đại của nó người ta. Cổng như thế này rồi còn đông Cổng này, khóa cổng này thôi chứ. cổng bằng đồng. Đó, tường thành như cái này. Đây mô phỏng đúng kiểu tường thành. Hả? Đấy. Mô phỏng đúng kiểu như là đại nội đấy. Giờ mà để đi họ không nhận ra. 2 lớp tường thành. Đúng kiểu đại nội. Đây là 2 thì là của vua với của ấy nữa à? Của hoàng hậu nữa đúng không? Cao Hoàng Thái Hậu nè. Nhưng mà bả là chôn trước. Đúng rồi. Bả là chôn trước. Ông sau này chết chôn sau. Lúc đang xây mộ là ông bả chết trước rồi. Chưa xây là bả đã chết rồi. Đây là hai vợ chồng vua nè, vua đầu tiên của Người khai sinh ra nhà Nguyễn. Đúng rồi, khai sinh này nó mà đồng thời cũng là chúa Nguyễn luôn. Hậu duệ của chúa Nguyễn. Chúa cuối cùng luôn nè, nhà Đúng rồi. chúa Nguyễn nhà cuối cùng.
Chúng ta vừa mới thăm lăng của vị vua đầu tiên của triều Nguyễn. Và bây giờ chúng ta tiếp tục hành trình lang thang của mình tiến về phía Đà Nẵng. Vâng, các bạn hãy cùng mình nhé để xem là hành trình này chúng ta sẽ tiếp tục đi qua những đâu. Đúng như tinh thần của tập trước, cứ đi về phía biển đúng không? Vâng, giải đất khu vực gọi là khu vực cố đô Huế thì nó là vùng đất cố đô mà, cho nên là có rất nhiều những cái di tích lịch sử lăng tẩm. Thế nhưng mà chúng ta cố gắng thì sẽ tìm được những cái nó góc nó rất là khác của Huế, đúng không? Nó không ồn ào. Và các bạn thấy không, lăng Gia Long cũng rất đẹp, rất đẹp và cũng rất là thưa khách, vì có vẻ là vì gần như là nó không có trong các tour. Mình nhớ là tour thì ví dụ lăng Khải Định, lăng Minh Mạng hay gì đấy, thì mình nhớ có hai cái lăng đấy là gần như tour nào cũng có. Và Đại Nội đương nhiên là điểm quá nổi tiếng rồi. Đại Nội hy vọng là cái dự án mà khôi phục lại toàn bộ Đại Nội ấy sẽ được hoàn tất trong những năm tới, để trả lại cho lịch sử đúng những gì nó vốn có. Vâng, mình lại không đi qua hầm Phước Tượng các bạn. Mình lại lòng vòng đi lên đèo Phước Tượng để trải nghiệm những cung đường. Hành trình của chúng ta là lang thang mà, để xem con đèo này nó như thế nào các bạn nhé. Mình cũng lần đầu tiên đi qua con đèo này đấy. Lần trước vào thì mình cũng đi qua hầm chứ không đi lên đèo. Nên lần này mình vào mình phải gọi là hứa với bản thân là phải nhớ để đi qua đèo để trải nghiệm con đèo này xem nó thế nào. Vâng, với những đoạn đường đầu tiên này thì cảm giác nó giống như là nó gần giống như đèo ngang, nó không quá cao. Đương nhiên là đi đèo thì nó rất là vắng rồi, tại vì bây giờ đa số mọi người đi hầm các bạn. Đa số là đi hầm rồi, giống như đèo ngang cũng thế thôi. Chỉ có những người lang thang kiểu du lịch thì mới lên đèo. Đó, đặc thù của những con đèo mà có hầm ấy thì là sẽ luôn luôn có lưu lượng xe bồn, xe téc chở nhiên liệu rất là nhiều các bạn.
Tại vì xe téc chở nhiên liệu thì không được phép đi qua hầm, vì đề phòng trường hợp chẳng may có tai nạn thì rất dễ gây ra cháy nổ nguy hiểm. Nay trời nắng quá đẹp các bạn. Vâng, vậy là chúng ta đã hết đèo Phước Tượng. Con đèo cũng không quá dài. Theo cảm nhận của mình ấy thì đúng là nó giống như là đèo ngang thôi. Và tiếp tục chúng ta đi qua hầm Phú Gia các bạn nhé. Như vậy nếu mà tính cả hầm Phước Tượng thì có khoảng 3 hầm từ Huế vào đến Đà Nẵng. Hầm Phước Tượng, hầm Phú Gia và hầm Hải Vân. Đó. Hầm này thì cũng không dài lắm. Nếu như bạn nào xem cái loạt video đi Áo của mình ấy, đi châu Âu đi Áo đấy, thì Áo có một cái hầm rất dài 10 km các bạn. đi mãi không thấy coi như hết hầm. Đây chúng ta lại ra quốc lộ 1. Nhưng mà trước khi tiến về phía Hải Vân thì mình sẽ rẽ vào đây các bạn. Trải nghiệm một bãi biển đẹp nhất ở Huế xem. Và nghe thì lâu rồi nhưng đây cũng là lần đầu tiên mình rẽ vào bãi biển này. Ấy có một dàn xe Harley Davidson. Biển Lăng Cô các bạn ạ. Nghe Lăng Cô thì quá nổi tiếng rồi, nhưng mà đúng là đây là lần đầu tiên mình đến. Lần trước mình đi thì không rẽ vào đây. Wow, công nhận là nước biển rất đẹp các bạn. Xanh biếc, bãi cát trắng. Ở đây thì có rất nhiều hàng quán. Ôi giời, có một đồng chí Hyundai Carnival. Một cầu mà đi đâm xuống cát thì đúng là một sai lầm nghiêm trọng rồi. Vâng, mình cũng muốn trải nghiệm bãi cát các bạn. Nhưng quả thật cát ở đây rất lún, không dám dừng lại các bạn. Mặc dù xe mình 2 cầu đã vào chế độ đầy đủ nhưng mà không dám đỗ, vì sợ đỗ là nó lún là chẳng may lại lầy luôn. Riêng cát thì không nói trước được cái gì các bạn nhé. Kể cả là 2 cầu hay 3 cầu thì mà nếu lún mất độ bám thì cũng vẫn lầy bình thường. Cho nên là phải rất tỉnh táo. Không nên ham hố quá nhiều. Nhưng mà bãi cát quá đẹp các bạn. Bãi biển, nước biển cũng rất đẹp. Luộc lạc luộc.
Vâng, sau khi dạo một vòng bãi biển thì mình quay lại cái quán ở ngay đầu này để ăn trưa. Đó các bạn nhìn nước biển rất đẹp. Bây giờ khoảng 11-12 giờ trưa nên là rất là nắng. Rong nho. Trong ngoài biển này. Vâng. Nhưng mà nó giống qua cái chùm nho ấy, rong nho. Để rong nho cho mát. Chỗ này đồng hồ. Ông ngon đấy chứ nhỉ. Uống này ăn cái mực nháy mới ăn được. Khi mà uống bia mà nó lóng đóng bụng nó khí lên cái kia đi này sơn nó hạ giữa đường. Tí chí bảo đạp đâu. Sự đạp xuống lại xe. Chỗ này gần 40 độ đấy. Không phải đơn giản đâu. Bác xem đấy, không phải uống giống như hôm qua mà 4-5 chấm lên. Dần dần. Khi rượu để nhà anh cũng như này đấy. Nhưng mà nó tím hơn, nó là màu tím. Anh năng thì anh sơ. Em ngửi. Anh năng là anh sơ. Thơm mà. Là thơm lắm. Thịt năng á. Thịt năng. Nó thơm cái mùi ngô ấy. Mùi ngô nó đặc trưng lắm. Rượu này vào tận trong Rồi mà chú đi rau thơm. Món này gọi là gì? Mực nhảy anh. Mực nhảy á. Ăn gọn. Đây xong cắm cái đầu nó vào đây để nó hút cái nước này. Chứ cắm kia nó phật lên mặt. Cắm đầu nó hút cái nước này lên thì bắt đầu mình ăn là cái nước nó ở trong bụng luôn. Nó trong cái con mực ấy luôn. Nó cắm nó vào hút đây cái này vào vào. uống cái nước này. Vâng, nó uống cái nước này. Xịt đèn xì rồi. Để thì mình cắn hành riêng mình cho mình uống cái nước nước này như thế. Đằng nào vào bụng. Đằng nào vào bụng. Thật đấy hả? phải bóp à? Phải biết đấy, nó zip vào đây. Nó zip vào đây. Chứ phải cắm một lúc cho nó hút thoải mái đi đã. Được. Chưa thấy khó khăn vậy. Ở trong vẫn còn đen. Mực kệ đây. Mực cần ra. Chết em rồi này không ăn. Chết em nó chết em. Cho cả con rồi chứ lại cắn ra làm gì. Chết em rồi, chết em rồi. Nhiều món. Mời đang đi để ăn, để ăn con đây mời đi. Mấy đơn nhờ sao ra đây nó nhiều ấy nhỉ? Nó chỉ trả để nó hút cái kia vào. Bản thân bên trong nó vẫn có cái túi mực mà. Phải thử mới biết được. Biết chứ. Mực mà. Tên mà bắt về. Bắt bằng tay à? Bắt bằng tay à? Ăn tay à bác? Rồi bắt con. Đây con này trong nhất. Chứ con rồi một. Rồi từ từ con. Đứng lại đi. Bây giờ cứ quay mình đi. Bỏ cái bàn luôn. Dìm nó một lúc nó mới hút này. Nhưng mà làm cầm cái áo để nó không tuột mất. Đấy, em cũng xuất sắc dần đấy. Biết bắt con đấy rồi như thế đó rồi bắt giành được à? Vâng, giành được cho Dìm lâu vào sao nó em không thấy nó ra? Không, dìm lâu vào, đừng rước lên này, dìm lâu cho nó hút lên này. Cái con của tôi bắt đầu nó đỏ trong người rồi. Nó phải hút. Ôi chơi được rồi, nó phải hút ngoáy này cái là cho vào mồm. Nó phải hút đẫm cái ấy vào cơ. Đây. Đấy, đúng rồi. Đấy, ăn đi thôi. Nó hút đâu. Đời không cần hút. Anh hút. cho nó ngập vào, anh cho nó ngập vào. Ngập vào mà chưa thấy nó hút nước nữa mà. Không cần hút. Bình tĩnh. Đây đỉnh quay. Cái này nó Chưa thấy nó hút đấy mà. Hello. Ok. Ăn đi thôi, cứ ăn bình thường để nó quay ăn bình thường. Cho cả con. À,
Thank you. I didn't try. Sao mà em non đen? Nó chưa xịt cho con này em nó sạch rồi. Nó xịt cho sạch. Được. Ngon, giòn. Rồi ngon rồi. Cho tí rượu vào đấy. Hết rượu rồi. Vâng, sau khi thưởng thức bữa ăn trưa, trải nghiệm món mực nhảy rất là tươi ngon, chúng ta lại tiếp tục lên đường hành trình tiến vào phía Nam các bạn. Thực ra thì lúc sáng đi thì cũng không có lịch trình là ăn trưa ở đâu đâu ạ. Đến đây thì đúng tầm trưa thế bảo thế thôi, thử rẽ vào Lăng Cô xem. Chứ cũng ban đầu cũng không nghĩ đến là rẽ vào Lăng Cô đâu ạ. Chuyến này bọn mình đi theo cái kiểu bất chợt như thế. Vâng, chúng ta đang đi qua cầu Lăng Cô ạ. Cái cầu ở cửa biển rất đẹp. Vâng, và rồi chúng ta cũng đến với một cung đường mà là niềm mơ ước của rất nhiều người du lịch ở Việt Nam các bạn. Muốn được đặt chân đến đây một lần. Và các bạn vừa nhìn thấy cái biển ở bên tay phải, đèo Hải Vân ạ. Cung đường đèo huyền thoại, một trong những cung đường đèo huyền thoại nhất Việt Nam. Vâng, bên tay trái chúng ta các bạn nhìn thấy Vịnh Lăng Cô rất đẹp. Một con đèo mà gần như là người dân phượt hay người dân du lịch nào ở Việt Nam cũng đều muốn được đặt chân đến đây một lần. Và xin mời các bạn hãy cùng mình lái xe trải nghiệm con đường đèo huyền thoại nhất Việt Nam này nhé. Xem phía trước nó là thế nào, đèo có khó đi hay không. Nhìn mặt đường bây giờ thì các bạn thấy không, mặt đường làm lại rồi, sửa sang thì rất là rộng rãi và rất là phẳng phiu rồi. Nhưng liệu có còn những cái gì thử thách chúng ta không? Thì xin mời các bạn hãy cùng lên xe trải nghiệm con đường đèo gọi là Việt Nam đệ nhất hùng quan này. Và một bên là núi, một bên là biển xanh biếc các bạn ạ. Trong ánh nắng vàng rực rỡ, rất đẹp.
Hiện tại thì độ dốc cũng không quá gắt các bạn ạ. Và con đường khá thẳng, ít cua. Dãy Hải Vân này thì cũng là một nhánh của dãy Trường Sơn đâm ngang ra biển. Nó cũng giống như là dãy Hoành Sơn ở chỗ Quảng Bình, Hà Tĩnh ấy. Đó, những chiếc xe bồn tét nhiên liệu là không được đi qua hầm các bạn, phải đi đường đèo. Đó, những cái cua tay áo đầu tiên của đèo Hải Vân. Cảnh đẹp thì khỏi phải nói rồi các bạn, rất hùng vĩ. Wow. Đó, các bạn quan sát nhé. Những trường hợp như thế này nhé, là chúng ta phải chủ động tránh từ xa nhé, nhường đường, đừng tiến sát quá gần như cái bạn xe con phía trước kia. Là vì cái xe tét này họ không phải đi bậy đâu ạ. Nhiều người ít đi đường trường và không có kinh nghiệm thì lại cứ nghĩ là xe tải họ đi láo, nhưng không phải, mà là xe họ quá dài và quá nặng, cho nên là những cái cua gắt như này họ bắt buộc phải mở cua như vậy thì họ mới đi được. Cho nên là chúng ta là xe con dễ linh hoạt hơn, dễ điều khiển hơn, thì nhìn thấy từ xa thì chủ động dừng thật xa để nhường đường cho họ, để họ có cái không gian để họ xoay sở. Chứ đừng áp sát quá như cái bạn xe con vừa rồi thì cũng rất nguy hiểm, khiến cho người ta bị thu hẹp cái không gian đấy. Và nếu như chẳng may mà họ mất phanh chẳng hạn thì họ sẽ lao thẳng vào xe mình. Đó, vì chúng ta đã ngay sát đầu họ rồi còn đâu nữa. Trừ khi khuất tầm nhìn thì nó là cái yếu tố mà bắt buộc, yếu tố mà chúng ta không thể biết trước được. Chứ còn với cái tầm nhìn như thế thì chúng ta hãy chủ động để nhường đường cho họ, thì sẽ thuận lợi cho cả đôi bên hơn. Vì xe con thì chúng ta rất dễ đi thôi, nhưng mà xe nặng như thế thì xoay sở ở trên đèo này rất là khó các bạn ạ. Vâng, trên đèo Hải Vân này thì từ ngàn xưa rồi, nó là một cái vị trí chiến lược quan trọng. Nó nằm án ngữ trên cái trục huyết mạch Nam Bắc. Ngày xưa thì con đường này là con đường duy nhất, cho nên là đèo Hải Vân này nó là một cái vị trí chiến lược quân sự cũng rất quan trọng từ ngày xưa. Và trên đỉnh đèo thì có một cái rất là nổi tiếng là Hải Vân Quan, nó cũng được xây dựng từ thời Nguyễn. Nó là một cái cửa ngõ kiểm soát con đường và từ phía Nam vào kinh thành Huế. Nó giống như là Hoành Sơn Quan ở phía Bắc. Và trong suốt chiều dài lịch sử, vì nó là vị trí chốt chặn trên con đường huyết mạch, cho nên là kể thời Pháp hay thời Mỹ thì người ta cũng xây dựng các đồn bốt ở đây rất là quy mô và kiên cố, vì nó có cái ý nghĩa chiến lược về quân sự. Ai kiểm soát được trục huyết mạch này thì người đó sẽ kiểm soát được cuộc chơi. Đó là vấn đề về chiến lược quân sự các bạn. Tại vì nếu như đánh du kích nhỏ lẻ thì không nói làm gì, nhưng muốn có những cái chiến dịch quy mô mang tính thay đổi tình thế thì bắt buộc là phải đi trên những con đường huyết mạch này thì mới có thể di chuyển được những đạo quân lớn,
những trang thiết bị khí tài số lượng lớn. Cho nên là cái điểm ở Hải Vân Quan này nó rất quan trọng là chỗ đấy. Mà đánh du kích nhỏ lẻ thì nó chỉ là quấy phá thôi, chứ không bao giờ có thể tạo nên những cái thay đổi về cục diện. Thế cho nên là muốn tạo nên những thay đổi cục diện trong bất kỳ một cái cuộc chiến nào thì phải có những chiến dịch quy mô lớn. Mà muốn có chiến dịch quy mô lớn thì chúng ta bắt buộc phải có những con đường lớn để chuyển những đạo quân lớn, đúng không? Chuyển những khối lượng lớn về trang thiết bị khí tài. Cho nên cái trục này là rất là huyết mạch là vì thế. Đây, chúng ta lên đến đỉnh đây rồi. Hôm nay cũng không đông lắm nữa. Có năm trước mình vào đợt Tết thì quá đông các bạn. Nhưng lúc đấy ở đây thì đang sửa chữa. Anh ngày 60 là anh được giảm. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Đấy là em 60,5 đấy. 60,5 là được rồi, ngoài 60. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Đây là của Đà Nẵng phải vậy. Ngoài cũng được. Giờ là đây là cái khu đi cho Đà Nẵng. Trả đây. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Bác ơi, bánh trên đây, trả đây. Làm cái gì làm có người vài chục vậy, gọi buôn bán gì hết. 10 người có 700 rồi, nay có 10 người là được thôi. Cái mấy năm trước em vào là đang trùng thu không vào được. Hải Vân Quan. Đây là cũng là một cái chỗ cửa ngõ cửa ải cái đồn đấy. Ăn rồi đúng không? Rồi, chặn lên đây có phang chết này. Chuyển đi Đà Nẵng rồi. Không, chuyển lên Đà Nẵng đấy. Đây là huyện Hòa Khánh đi. Đây là thành phố Đà Nẵng này. Đây bên đây là khu Hòa Khánh. Cửa nó cầm kéo ra. Đến đây là có cửa. Gỗ thì chắc chắn là không thể nào còn được 200 năm. Chắc chắn là sau này. Cái khuôn này Cái khung này thì sẽ còn một ít, xong người ta sẽ dùng lại. Khung nó sẽ có nói chung là cái công trình này là đa số lên nút tường thành này.
quay để quay bọn thì quay mà. Để lấy của con trên mình trên kia. Thế những cái nhà mình Mới răng chân thế nào? nhẹ được, không có chân. Và khu này bây giờ được cải tạo, xây dựng lại, trông khá là gọn gàng, khang trang các bạn. Nhưng mà vé vào thì theo mình nghĩ là hơi cao, 70.000 một người là hơi cao. Đây, phía này là nhìn về phía Lăng Cô này các bạn này. Còn phía này là phía nhìn về Đà Nẵng. Nếu đứng trên này thì các bạn mới thấy được là cái tầm quan trọng trong cái chiến lược quân sự của vị trí này. Nó kiểm soát gần như toàn bộ cái cung đường phía dưới các bạn. Có thể phát hiện những đoàn xe từ xa. Vâng, rời Hải Vân Quan, một trong những đệ nhất hùng quan nữa, thì chúng ta tiếp tục đổ đèo Hải Vân để về với Đà Nẵng, thành phố đáng sống. Về cơ bản thì đèo Hải Vân dốc không quá gắt các bạn, là vì bây giờ đường đã được kiểu trùng tu sửa lại rồi, thì khả năng có thể hạ thấp những cái độ dốc, chỉ có khoảng 2-3 khúc cua tay áo ở gần trên đỉnh. Còn về cơ bản là khá thẳng, không quá ngoằn ngoèo, không quá khó khăn như là những con đường đèo Tây Bắc các bạn. Đó, mỗi bên đỉnh, tức là đường lên và đường xuống, thì có khoảng 2 khúc cua tay áo
chúng ta đã kết thúc đèo Hải Vân và vào đến địa phận của Đà Nẵng đây rồi các bạn. Vào đến thành phố Đà Nẵng đây rồi. Thực ra thì ranh giới giữa Huế và Đà Nẵng nó ở trên chính cái đỉnh đèo chỗ Hải Vân Quan đấy các bạn. Và hành trình của chúng ta là sẽ chưa vào trung tâm thành phố ngay các bạn. Lại tiếp tục lang thang đi về phía biển xem thế nào các bạn nhé. Chúng ta đang qua một cây cầu cũng ở ngay cửa biển. Đây là con đường đi sát biển rồi này các bạn. Đây có những cái hàng phi lao cũng rất là đẹp. Và chúng ta đang đi qua cầu Thuận Phước ạ, ngay cửa biển. Hình như sông này là sông Hàn. Đây là ngay cửa biển đổ ra, sông đổ ra biển các bạn. Cầu Thuận Phước ạ. Và chúng ta đang vẫn cứ để đi về phía biển. Liệu có gì đây? Vì hôm nay là cuối tuần cho nên là mình dự định là sẽ ở lại Đà Nẵng này khoảng 2 tối. Vì thấy khi đặt phòng thì thấy nó cũng không quá đông ấy.
Vì cuối tuần mình sợ là di chuyển tiếp vào những điểm tiếp theo, sợ nó bị đông, bị quá tải. Cho nên là mình thấy Đà Nẵng không quá đông thì mình quyết định ở lại Đà Nẵng khoảng 2 tối cho qua cuối tuần đi, sang đầu tuần lại tiếp tục. Ở bên tay phải có một cái bến thuyền kiểu thuyền đánh cá ấy, các bạn, thuyền đánh bắt hải sản ấy. Nhưng mà có vẻ là thuyền kiểu đánh bắt gần bờ thôi, toàn thấy thuyền nhỏ nhỏ thôi chứ không có những cái tàu to đánh bắt xa bờ. Vâng, cầu này là cầu Mân Quang này. Và trước mặt chúng ta cái núi trước mặt kìa, cái quả đồi trước mặt kia là bán đảo Sơn Trà các bạn. Vậy là các bạn biết là chúng ta định đi đâu rồi đúng không? Cũng tranh thủ chiều vẫn còn sớm thì bọn mình sẽ đi lên đó xem thế nào, trải nghiệm một chút rồi về nghỉ ngơi. Vâng, chúng ta đã vào con đường để lên đỉnh bán đảo Sơn Trà. Bán đảo Sơn Trà có một vị trí chiến lược rất quan trọng các bạn. Ngoài nó là một cái khu rừng sát biển ra thì bán đảo Sơn Trà nhờ cái vị trí của nó hơi nhô ra biển ở khúc giữa của đường dài biển Việt Nam, thì nếu như đặt những cái trạm radar công suất lớn ở trên đỉnh thì có thể kiểm soát được toàn bộ cái trục huyết mạch của tuyến đường thủy ở trên Biển Đông các bạn. Tất cả các cái tàu qua lại. Chính vì vậy thời ngày xưa người Mỹ họ cũng đặt những cái trạm radar quân sự rất quan trọng ở đây. Và đến bây giờ thì chúng ta cũng vậy. Nếu như có khả năng trang bị những cái trạm radar cảnh giới tầm xa công suất lớn thì có thể quét được toàn bộ Biển Đông luôn các bạn. Gần như là toàn bộ Biển Đông. Cho nên bán đảo Sơn Trà nó ngoài những cái vẻ đẹp của thiên nhiên, của cái yếu tố du lịch ra thì nó còn có các yếu tố về chiến lược quân sự, địa chính trị rất quan trọng. Và ngày xưa khi người Pháp tấn công Việt Nam đúng không? Tấn công nhà Nguyễn là họ cũng tấn công vào bán đảo Sơn Trà đầu tiên đấy ạ. Và nếu như nhớ không nhầm là Pháp nổ súng tấn công vào năm 1858. Lúc đó thì nhà Nguyễn đã bắt đầu suy yếu rồi các bạn. Suy yếu rồi.
và suốt nhiều năm thì nhà Nguyễn có một số những cái sai lầm nghiêm trọng về các cái chiến lược ngoại giao. Cái đàn áp Thiên Chúa giáo ấy, là chính là cái cớ để người Pháp tấn công. Đó là một trong những cái sai lầm nghiêm trọng nhất. Ở đây có một cái barrier. Hóa ra là họ chặn ở đây là chặn xe máy các bạn ạ. Tức là những cái xe tay ga là họ không cho lên trên đỉnh là vì dốc gắt nguy hiểm. Cái xe tay ga là phải gửi ở đấy hết. Mà xong đi bộ lên thì mình thấy còn mấy cây nữa, mấy km nữa mới lên đến đỉnh mà. Nắng chiều quá đẹp các bạn. Nắng chiều vàng óng. Đúng là càng lên đỉnh thì dốc càng gắt các bạn. Đó, các bạn nhìn con dốc phía trước mặt này, dốc ngược. Đó, những cái trạm radar này các bạn này. Đấy. Nó rất là dốc luôn. Những cái đoạn này trên xe mình báo là độ dốc đến 17 độ các bạn. Có những chỗ độ dốc cao lên đến 17 độ, nó dao động từ 14 đến 17 độ. Có nghĩa là nó không phải là tất cả một chiều dài, nhưng mà có những cái đoạn ngắn thôi. Nhưng mà như thế là nó dốc phải ngang với cái dốc cầu kính Rồng Mây ở Lai Châu đấy, ở trên đèo Ô Quý Hồ ấy. Có rất nhiều bạn trẻ đi bộ lên trên này. Xe ga và xe điện là sẽ không được lên các bạn nhé. Xe tay ga, xe máy ấy, và xe máy điện cũng không được lên. Tất cả gửi ở dưới hết. Chỉ có xe số thì được. Nó mình do cái anh bảo vệ lúc ở barrier anh ấy báo như thế. Nói chung là lên sát đến đỉnh này thì dốc gắt hơn rất nhiều các bạn. Cho nên là kể cả ô tô mà đi xe nhỏ thì cũng nên lưu ý.
Xe nhỏ mà chở kiểu full tải ấy cũng nên cân nhắc các bạn nhé. Đây rồi, chúng ta lên đến đỉnh đây rồi. Đỉnh Bàn Cờ. Chúng ta cùng lên. Chúng ta cùng lên để xem đánh cờ tiên, điểm thành tiên thôi. Der sieht mir nach Kopf aus. Was wir sagen, Monkey Point. Chắc là đứng đấy là mình được vì sao mình đứng đấy mon ấy, là vì đứng đấy để lấy anh đấy xem này rồi là nó non khảo sát có đường xuống nữa, chắc là đứng đấy để lấy anh thôi. Đúng rồi. Nhưng mà có thể ngày xưa thì cây cối nó không rậm như bây giờ. Không, đấy vẫn mon ấy. Đúng rồi, vẫn mòn, nhưng mà ý em nói là cái này nó lâu rồi và đây anh thấy nó có cái hàng rào ở tận dưới không? Đấy. Có thể ngày xưa có đứng tận dưới đấy nữa cơ. Đây, hồi xưa là họ có thể tu chỉnh dưới đây. Vâng đấy. Đứng chụp ảnh nó chưa lên cây này. Nhưng bây giờ khả năng cây nó mọc kín rồi. Thì nó đứng về đấy rồi, đây mon hết. Đây đây. Mon hết. Hoặc là đứng về đây. Đây. Sơn này, đứng về đây. Vâng. Gọi là điều tra. Sơn ấy. Vừa đi vừa điều tra. Đây rồi, đỉnh đấy. Đấy. Chắc đến đây ngắm được 360 độ. Đây bàn cờ tiên đây. Đà Nẵng đây. Đây đằng này. Đấy, rất đẹp đấy. Ông này chơi cờ, chơi xong là thành tiên luôn đấy. Chơi xong thành tiên là ở lại đây luôn đấy. Lúc đấy thì đấy có ông này. Chúng ra nữa. Chỗ đây sẽ ngược sáng. Chỗ này thì ngược xuống thì con để xem đây là
tầm nhìn 360 độ xung quanh các bạn, rất đẹp. Và cuối cùng thì chúng ta cũng vào đến thành phố Đà Nẵng đây rồi ạ. Một ngày lang thang, chúng ta cũng đi qua cũng khá nhiều các cung bậc cảm xúc. Từ những trầm tích của lịch sử ở Huế, đúng không ạ, cho đến những thiên nhiên, không gian thiên nhiên rất đẹp. Và bên tay trái chúng ta đây là chợ Cồn. Chúng ta đang đi qua chợ Cồn, một trong những khu chợ cũng rất nổi tiếng ở Đà Nẵng này. Sức khỏe nha. Tại cả nhà sức khỏe khả năng là thằng đi cũng suôn sẻ đó đấy. Nhưng có phải tiểu thư đâu không suôn sẻ. Bác nói thế là nó có người chạnh lòng. Từ này Bác nói thế, bác nói mình có phải tiểu thư đâu, có người là chạnh lòng. có chuyện là nó bỏ xã mà cả sống từ đây này lọt trong lên này có nào gần chạy cái. Vâng, sau khi ăn tối thì đoàn mình đi dạo ở bờ sông Hàn, gió rất mát các bạn, ngắm cầu rồng về đêm, thành phố lung linh. Bên bờ sông Hàn mát không? Mát nhỉ? Sông Hàn này nó có 3-4 cái cầu bắc qua mà. Kia là đầu ở bên kia. Ở ngay cạnh đây có cái chỗ người ta đang biểu diễn ca nhạc, loa hơi to các bạn, ầm ĩ quá. Vâng, xin mời các bạn cùng đi dạo và ngắm cầu rồng về đêm, Đà Nẵng lung linh trong đêm.
thời điểm mà các du khách mong chờ nhất. Vâng, xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở hành trình tiếp theo của mình nhé, trong hành trình lang thang 9 ngày của mình.